Công Bi hướng dẫn sử dụng keycap mình bán nhưng Phan Tứ thấy giống chị N giấu tên nào đó. Mình nhắn tin này không phải để gây chuyện, chỉ mong bạn hiểu và tôn trọng vì hôm nay làm này ship keycap Công Bi đây. Chấm. Xin mọi người hãy chuẩn bị thận trọng, chuẩn bị góc quay, đặt máy, đứng sẵn trước cửa nhà chờ shipper tới. Xin chân thành cảm ơn. Ký tên Công Bi. Mình nhắn tin này không phải để gây chuyện, chỉ mong bạn hiểu và tôn trọng ranh giới chuyện giữa mình và anh ấy, mong bạn không xen vào nữa. Mình tin ai cũng được tôn trọng, vì vậy mong bạn dừng lại và để mọi chuyện đúng vị trí của nó. Mong bạn tôn trọng mọi mối quan hệ này và dừng liên lạc không cần thiết. Cảm ơn bạn. Mình biết mọi chuyện rồi, phần còn lại mong bạn tự biết nhé.